Sáng nay, mẹ tôi làm món đậu bún xào thịt ba rọi. Tôi ngồi trong góc bếp, lưng tựa vào vách tường đã sậm màu khói bếp năm tháng, mắt dõi theo dáng mẹ lom khom bên cái thau nhôm nhỏ. Bên ánh sáng yếu ớt của buổi sớm lách qua khe cửa, tôi thấy rõ từng sợi tóc bạc cắm vào mái đầu búi gọn phía sau gáy. Đôi tay mẹ sạm nắng, những ngón tay gầy, xương xẩu, đang thoăn thoắt cạo miếng thịt ba rọi còn ướt nước chợ. Lưỡi dao nhỏ lia đều, cạo sạch lớp da cho láng bóng như ngà, rồi mẹ chẻ miếng thịt ra làm hai, dằn lên thớt, xắt từng lát mỏng dính, đều tay như các lá lúa non. Mùi thịt tươi pha với chút nước sôi vừa bốc lên từ nồi nhỏ đặt trên bếp ga lẫn vào không khí, khiến gian bếp chật chội nhưng đậm đà hương quê. Bếp ga loại cũ, ngọn lửa xanh run rẩy trong gió lùa từ ngoài hẻm thốc vào. Mẹ tôi quen tay, không dùng đồng hồ hay nhiệt kế, chỉ cần đưa đũa vào quậy nhẹ là biết nước sôi bao nhiêu độ, đủ để trụng thịt mà không làm teo thớ mỡ. Mỗi động tác của mẹ đều đều, nhẹ nhàng nhưng đầy kiên nhẫn, như thể bà đang trò chuyện với từng miếng thịt, từng cọng đậu bún trong thau nước mưa ngâm sẵn bên cạnh. Đậu bún, thứ đặc sản miền Tây giản dị, là sự kết tinh của bao nhiêu nắng gió ruộng đồng. Cọng đậu bún trong veo, mảnh mai, mềm nhưng không nhũn, trắng như tơ trời, mỗi lần xào lên thấm mỡ heo và nước mắm, sẽ dậy mùi thơm làm rộn ràng cả ký ức. Hồi nhỏ, tôi mê món này lắm. Mỗi lần mẹ xào đậu bún là tôi chạy vô chạy ra ngóng hoài, không phải vì đói mà vì mê cái mùi thơm của nước mắm mặn mòi chảy trên thịt ba rọi, quyện với hành tím phi, thêm chút tiêu xay rắc đều. Mẹ hay mắng yêu, bún chưa chín đã lăn xăng rồi, bụng đâu chịu nổi, nhưng tôi biết, mẹ cũng vui, vì mấy khi con cái háo ăn món quê đến vậy giữa thời buổi thịt cá ê hề. Tiếng dao thớt va nhau lóc cốc, tiếng dầu sôi lép bép, rồi mùi thơm thoảng qua như khơi dậy cả một dòng ký ức đang ngủ quên trong lòng tôi, đứa con đã từng rời quê hương từ một buổi chiều mưa lất phất, mang theo chiếc vali nhựa cũ, để lại sau lưng cả một trời tuổi thơ. Ngày ấy, mẹ cũng xào đậu bún thịt ba rọi cho tôi ăn trước chuyến đi xa, món ăn cuối cùng trên đất quê. Lúc ấy, tôi không kịp nghĩ nhiều, chỉ ăn cho đầy bụng, miệng nhai mà mắt nhìn ra hiên mưa rơi lộp bộp trên tàu lá chuối. Giờ nghĩ lại, thấy lòng như có gì nhói lên. Mẹ xào đậu bún không chỉ để no, mà là để giữ chân con ở lại, giữ bằng mùi vị thân quen, bằng cái ngon lạ kỳ mà chẳng nơi nào trên đời làm giống được. Tiếng mẹ lật thịt trong chảo làm tôi bừng tỉnh khỏi dòng hồi tưởng. Tôi ngồi dậy, bước lại gần bếp. Mẹ không nói gì, chỉ khẽ nghiêng người để tôi thấy được món ăn đang thành hình. Miếng thịt ba rọi vàng cạnh, mỡ chảy ra bóng mởn, hành phi thơm ngát. Mẹ nêm nước mắm bằng chiếc muỗng nhỏ, loại muỗng nhôm cũ xỉn màu, mà hình như mùi của muỗng đó cũng góp phần làm món ăn ra hồn. Con nhớ không, hồi nhỏ mỗi lần con bệnh, mẹ cũng nấu đậu bún xào thịt, nói là cho dễ ăn, chớ thiệt ra là tại trong nhà còn dư được miếng thịt ba rọi. Mẹ nói như kể chuyện xa xưa, giọng không buồn không vui, chỉ đều đều như gió trưa hè thổi nhẹ qua hàng dừa. Tôi gật đầu, không dám nói, cổ họng nghẹn nghẹn. Thì ra trong từng món ăn quê nhà, có cả một đoạn đời mẹ gói ghém lại, có nỗi lo, có tình thương, có cả sự hy sinh thầm lặng không lời. Mỗi lần mẹ cạo thịt, luộc nước sôi, xào đậu bún là một lần bà tái hiện cả một quá khứ đầy đủ đầy tình, thứ tình chỉ có thể cảm được khi người ta đã đi xa đủ lâu, sống đủ lạnh, ăn đủ nhiều món lạ mà vẫn thấy nhớ một chén cơm chan nước mắm tiêu của ngày xưa. Tôi nhìn mẹ, tay vẫn thoăn thoắt, đôi chân trần vẫn đứng trên nền gạch bông lạnh. Ngọn lửa bếp ga rung nhẹ theo gió, chiếu lên bóng mẹ in loang lổ trên vách. Tự dưng tôi ước gì có thể chụp lại khoảnh khắc ấy, không phải bằng máy ảnh, mà bằng trái tim. Để sau này, giữa một buổi chiều châu Âu mưa lạnh, hay một đêm California đầy sương, tôi có thể nhớ lại chính xác mùi thơm đậu bún, vị ngọt thịt ba rọi, và tiếng mẹ cười khe khẽ khi món ăn vừa chín tới. Mẹ tôi bằm tỏi. Mỗi nhát dao cộp cộp trên thớt nghe rắn rỏi mà êm tai, như tiếng thời gian đang gõ nhịp trong căn bếp cũ kỹ của một căn nhà miền Tây đã mấy mươi năm không sửa sang gì mấy. Tỏi mẹ dùng là tỏi ta, tép nhỏ, vỏ mỏng, màu ngà ngà chứ không trắng bệch như tỏi tàu ngoài chợ lớn. Mẹ nói, tỏi phải nhỏ vậy mới thơm, mới cay nồng đúng kiểu quê mình. Nghe mẹ nói mà tôi thấy thương làm sao cái cách mẹ gìn giữ từng nguyên liệu nhỏ nhặt như một phần ký ức, như một mảnh linh hồn của món ăn quê nhà. Mẹ gom từng tép tỏi, lột vỏ bằng đầu ngón tay run run rồi đặt lên thớt. Lưỡi dao lật qua lật lại, nhịp nhàng như thể mẹ đang xé từng trang thời gian mà không để rách. Những tép tỏi nhỏ xíu dập ra, băm cho nhuyễn,
rồi gom lại một góc. Mùi tỏi sống cay nồng xộc lên mũi, mùi hăng nồng thân thuộc mà bao nhiêu năm nơi xứ người tôi không còn được ngửi thấy thường xuyên nữa. Rồi mẹ lấy chén thịt ba rọi đã cạo sạch da, trụng nước sôi, sắc mỏng, đổ tỏi băm vào. Thêm chút tiêu đen, một chút nước mắm nguyên chất rót từ cái chai thủy tinh dán nhãn mời nhòe, thêm nhúm đường cát vàng hộp to. Mẹ trộn đều bằng tay, không phải vì không có muỗng, mà vì mẹ bảo ướp bằng tay thì thịt mới thấm. Cái cảm giác của bàn tay mình, nó biết lúc nào đủ, lúc nào chưa. Lời mẹ nói đơn sơ mà khiến tôi ngẩn người. Đúng là có những thứ chẳng thể cân đo bằng dụng cụ hiện đại. Chỉ có trái tim và bàn tay người mẹ mới đong đúng tình yêu vào món ăn. Mẹ để thịt ngấm một chút rồi bắt đầu bắt chảo lên bếp. Chiếc chảo gang đen nhẽm được mẹ giữ gìn như một báu vật. Mẹ nói chảo này là của bà ngoại để lại. Hồi đó bà hay dùng để xào bánh canh, nấu mắm chưng, chiên cá lóc, giờ mẹ giữ làm kỷ niệm. Tôi nhìn cái chảo, thấy như cả ba đời đàn bà trong gia đình tôi đều đã từng đứng trước ngọn lửa này, cùng chiếc chảo ấy, nấu nên biết bao bữa cơm quê đạm bạc nhưng thấm đẫm yêu thương. Dầu phi bắt đầu sôi lăn tăn. Mẹ lấy một phần tỏi bằm hồi nãy, bỏ vào chảo. Tiếng xèo vang lên giòn tan, như một tín hiệu gọi cả ký ức thức dậy. Mùi tỏi cháy thơm lựng, dậy lên một hương vị không thể bắt chước. Không phải mùi tỏi của các nhà hàng sang trọng, mà là mùi tỏi cháy của mẹ, của căn bếp quê, của những chiều mưa ngồi ôm gối nơi hiên nhà. Mẹ xào tỏi đến khi vàng nâu, rồi nhanh tay gấp hết tỏi cháy ra chén, để riêng. Mẹ bảo để tỏi riêng chút nữa mới trộn lại, vậy mới giữ được cái thơm, không bị đắng. Tôi không nói gì, chỉ lặng lẽ quan sát từng chi tiết nhỏ mà ngày xưa mình chẳng bao giờ để ý. Ngày đó, tôi chỉ biết ăn, rồi đi học, rồi lớn lên vội vàng như ai cũng vậy. Giờ đây, sau bao năm ở đất khách, mới thấy từng hành động nhỏ của mẹ đều là một bài học về tình thương, về sự chắc chiêu, về nghệ thuật sống chậm. Khi tỏi đã vớt ra, mẹ đổ thịt ba rọi vào chảo. Lúc thịt chạm đáy chảo nóng, tiếng xèo xèo vang lên như trống mở hội. Mùi thịt xào với nước mắm, tiêu, tỏi cháy thoảng lên thơm nức cả gian bếp. Tôi hít một hơi thật sâu, thấy lòng rưng rức. Cái mùi này tôi đã từng mang theo trong giấc mơ, những đêm bên xứ lạ, nằm nghe mưa rơi ngoài cửa sổ mà thèm một bữa cơm nhà, một mùi xào của mẹ, một giọng nói quen thuộc giữa gian bếp nghèo. Mẹ đảo thịt bằng đôi đũa tre dài, cũ kỹ, phần đầu cháy xém vì lửa. Thịt bắt đầu săn lại, mỡ chảy ra bóng lưỡng. Mẹ không vội, mẹ cứ đảo đều, đảo nhẹ, như một người nghệ sĩ đang diễn bằng tất cả những gì bà đã sống, đã trải qua. Rồi khi thấy thịt vừa tới, không quá chín, không còn đỏ, mẹ mới gấp từng nắm đậu bún để vào chảo. Đậu bún sau khi trụng sơ, vắt ráo nước, giờ đây nằm gọn gàng trong thau nhôm, trắng phau như lụa. Khi cho vào chảo, nó hút liền cái mỡ ngọt từ thịt ba rọi, thấm luôn vị mắm, vị tỏi cháy, rồi dậy lên mùi thơm lừng lững khiến bụng tôi cồn cào. Mẹ đảo nhẹ tay, tránh làm nát sợi bún. Từng động tác như đang nâng niu một ký ức mong manh. Tôi chợt thấy trong mỗi cọng đậu bún kia là một khúc ruột miền Tây, cái vùng đất nghèo mà hào sản, nơi có mẹ tôi, có tuổi thơ tôi, có tiếng ghe máy vọng lại từ bến sông buổi chiều, có tiếng gà gáy trưa hè, tiếng võng đưa kẻo kẹt bên hàng cau. Món ăn gần xong, mẹ nêm lại lần cuối, chút nước mắm sống sánh, chút tiêu, chút đường. Mùi vị quyện vào nhau không cầu kỳ, không kiểu cách. Nó chỉ là chính nó, mộc mạc như quê nhà, như mẹ tôi, người đàn bà tảo tần một đời, không biết làm thơ nhưng sống cả cuộc đời như một bài thơ đẹp. Tôi đứng bên, không dám nói nhiều, chỉ lặng yên nhìn mẹ xào. Căn bếp nhỏ như thu hẹp lại cả thế giới. Ngoài kia là phố phường ồn ào, là thế giới hiện đại đầy ánh đèn và điện thoại thông minh. Nhưng ở đây, chỉ có mẹ, có chảo xào nghi ngút khói, có món đậu bún thịt ba rọi đang quyện hương. Và tôi, đứa con từng bỏ đi xa, nay tìm về qua những muỗng cơm xưa cũ. Mẹ tắt bếp, rắc tỏi cháy lên trên, đảo thêm vài lượt rồi múc ra dĩa sành. Tôi nhìn dĩa thức ăn đơn sơ mà thấy lòng như tràn nước mắt. Trong đó có cả một tuổi thơ đã mất, một quê hương vẫn còn đó nhưng không bao giờ còn nguyên vẹn như ngày xưa. Mẹ tôi múc phần lớn cho tôi, phần nhỏ hơn cho mình. Mẹ cười, món này có ai ăn hoài đâu, chỉ thèm mới làm, mà bây thấy về nên mẹ xào ăn cho ấm bụng. Tôi gắp một đũa đậu bún, cho vào miệng. Mùi tỏi cháy, thịt mỡ, đậu bún thấm đẫm nước mắm quê, vỡ òa trên đầu lưỡi như một bản hòa tấu của cảm giác. Tôi ăn chậm rãi, nhai kỹ từng miếng, như thể đang nhấm nháp chính thời gian, chính miền ký ức ngủ quên trong tôi bao năm trời. Ăn để nhớ, để biết mình đang sống,
để biết quê hương không bao giờ rời bỏ mình, chỉ cần mình còn giữ trong lòng những mùi vị cũ. Tôi ăn chậm. Chưa bao giờ tôi thấy mình ăn chậm như bữa cơm trưa hôm nay. Dĩa đậu bún xào thịt ba rọi nghi ngút khói dọn ra trên chiếc bàn gỗ cũ sất gốc, cạnh mẹ tôi đang ngồi cười hiền. Mỗi đũa cơm đưa lên là một mảnh ký ức tan ra nơi đầu lưỡi. Không chỉ có mùi tỏi cháy, thịt mỡ, đậu bún thơm thơm mà còn có cả mùi áo bà ba, mùi tóc mẹ những sáng gánh rau ra chợ, mùi mồ hôi thấm trong nắng gió ruộng đồng thuở tôi còn nhỏ xíu, lẻo đẻo theo sau mẹ nhổ cỏ bờ rào. Tôi ăn mà lòng như chực khóc, không phải vì món ăn mà vì tôi sợ sau hôm nay sẽ chẳng biết khi nào còn được ăn lại lần nữa. Không phải là món đậu bún xào, mà là cái món đậu bún xào do chính tay mẹ tôi nêm nếm, xào nấu, bưng lên bằng đôi tay đã run run theo tuổi tác. Dẫu tôi có thể học được công thức, có thể bắt chước từng thao tác, thậm chí ghi lại đoạn video để làm giống y chang, thì cũng không thể nào nêm lại được cái vị mà chỉ mẹ mới có, vị của tình thương, của tháng năm, của âm thầm và nhẫn nại. Tôi nhìn mẹ, người đàn bà miền Tây nhỏ bé nhưng vững chãi như cột nhà, cả đời không than cực, chỉ im lặng mà làm. Mẹ có thể không biết nói lời hoa mỹ, chẳng bao giờ hỏi con có hạnh phúc không, nhưng món ăn mẹ nấu, từng bữa cơm mẹ dọn, đã là một cách lặng lẽ mà đầy đủ để nói rằng mẹ thương con, nhiều lắm. Mẹ gắp cho tôi miếng thịt, nhắc nhỏ, ăn đi, lâu lâu về, mẹ thấy con ốm hơn hồi trước. Tôi không dám nhìn mẹ, chỉ cười gượng. Bởi tôi biết, từ lúc tôi rời quê đi nước ngoài, mẹ luôn giữ thói quen nhìn mặt con qua màn hình rồi, đo lòng. Cái cách mẹ ngắm con mình y như cách bà nội tôi ngày xưa nhìn mẹ, ánh mắt trìu mến, đầy lo toan, đầy hy vọng và đầy sợ hãi. Sợ con khổ, sợ con quên quê, sợ con vùi trong xứ người mà không biết đường về. Có một nỗi buồn lặng lẽ trong tim người mẹ Việt Nam khi thấy con cái mình lần lượt rời đi, như những chiếc lá nhẹ nhàng bay xa khỏi gốc. Mẹ không trách, chỉ buồn trong bữa cơm vắng tiếng nói cười, buồn trong chén nước mắm không ai chan, buồn trong cái thói quen nấu một nồi cơm to rồi thừa ra mỗi bữa. Nỗi buồn ấy, chỉ những đứa con xa quê mới hiểu được khi trở về, khi bước vào căn bếp quen thuộc, thấy mẹ vẫn đứng đó, vẫn nêm nếm như xưa, vẫn đợi con như chưa từng có quãng thời gian xa cách. Quê hương, với tôi, không phải là một địa danh trên bản đồ. Nó không chỉ là cái tên Việt Nam hay miền Tây được in trên hộ chiếu. Quê hương là mùi tỏi cháy trong gian bếp mẹ, là tiếng rao của bà bán chè lúc xế trưa, là tiếng mưa rơi trên mái tôn giữa mùa nước nổi, là tiếng mái chèo khua nhẹ trên sông khi trời vừa chạng vạng. Là bữa cơm nhà không cần sơn hào hải vị, chỉ cần có mẹ, có dĩa rau luộc, chén nước mắm ớt và nụ cười móm mém lúc gắp cho con miếng ngon nhất. Người ta đi xa, càng đi lâu thì càng nhớ những điều tưởng như nhỏ nhặt. Nhớ từng cọng rau đắng trong rổ rau sống, nhớ cái ghế nhựa con kê ở cửa để ngồi đón gió, nhớ tiếng tụi nhỏ trong xóm chơi bún thun, nhớ tiếng rít của ấm nước sôi trên bếp củi mùa mưa. Tất cả những thứ tưởng như vặt vãnh ấy, một khi đã rời xa, mới biết là nơi neo giữ hồn mình. Tôi từng sống giữa những thành phố hào nhoáng, từng đứng giữa đêm lạnh tuyết rơi, từng ăn những món sang trọng dưới ánh đèn vàng dịu của nhà hàng phương Tây. Nhưng không có món ăn nào khiến tôi rưng rức như món đậu bún xào của mẹ. Không phải vì nó ngon hơn, mà vì nó là nhà, là tuổi thơ, là yêu thương đậm đà không cần diễn giải. Chúng ta rồi ai cũng lớn, cũng rời xa, cũng mãi miết chạy theo bao nhiêu mục tiêu phía trước. Nhưng khi ngoái đầu lại, mới thấy quê nhà vẫn đứng đó như một người mẹ hiền ngồi trong bếp, lơm khom bằm tỏi, xào thịt, chờ con về ăn bữa cơm. Tôi không biết rồi mai này sẽ còn được ăn món này thêm bao nhiêu lần nữa. Không phải vì mẹ tôi không thể nấu, mà vì thời gian không chờ ai. Có những bữa cơm sẽ mãi mãi không trở lại, có những bàn tay một ngày nào đó sẽ không còn đủ sức để cầm dao, cầm đũa. Có những nụ cười sẽ lặng lẽ tan trong mây trắng trời quê. Nên hôm nay, tôi ngồi ăn thật chậm. Tôi ghi nhớ từng chi tiết, ánh nắng xiên qua cửa sổ, khói bay lên từ dĩa đậu bún, tiếng muỗi vo ve trong góc bếp, và cả tiếng mẹ tôi cười hiền khi thấy tôi ăn ngon. Tôi cố mang theo tất cả những điều đó, gói lại trong tim, như một lá thư không bao giờ gửi để mai này, khi ngồi nơi xứ người, tôi còn có cái mà nhớ, mà giữ, mà làm điểm tựa cho lòng. Quê hương không cần phải lớn lao, nó chỉ cần có một bữa cơm có mẹ, một món ăn bình thường mà đầy tình, một chút hương tỏi cháy, một lát thịt ba rọi vàng cạnh, một cọng đậu bún mềm mà dai, dính nhớp trong lòng như tiếng mẹ gọi khẽ, ăn đi con, nóng lắm đó.